Bộ phim mới Ế mẹ chồng tồi ghê của Triệu Lệ Dĩnh. Những tình tiết đằng sau có sức mạnh như thế nào? Những bà mẹ chồng như Lâm Quý Chi có vẻ ngoài truyền thống nhưng thực chất lại rất thông minh và có năng lực. Họ luôn có thể hỗ trợ cả gia đình vào những thời điểm quan trọng. Bà sẽ lo lắng xem con dâu có đói không trong đám cưới bận rộn, và âm thầm bảo vệ cô ấy trong đám cưới hỗn loạn. Bà sẽ dùng tất cả tài sản của gia đình để bảo vệ gia đình. Bà có vẻ nịnh nọt nhưng thực chất lại rất có tầm nhìn xa. Bà đối xử với con dâu như con gái ruột của mình. Những bà mẹ chồng như vậy thực sự là người có phúc. Ngay khi Hạnh Phúc Muôn Nhà lên sóng, khán giả theo dõi bộ phim đã gần như kêu gọi nữ chính ly hôn. Cư dân mạng đều cho biết họ cảm thấy tiếc cho Hà Hạnh Phúc do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai sau khi xem bộ phim này. Chồng bà, bố mẹ chồng không dám nói ra bên ngoài. Một gia đình lớn như vậy lại có nhiều bất mãn với gia đình chồng. Pinut cảm thấy nhân vật nữ chính thực sự rất may mắn khi có một người mẹ chồng như vậy. Một bà lão như Lâm Quý Chi. Tuy có tư tưởng hơi cổ hủ, nhưng thực ra lại là người rất tốt. Không một hãy là người chủ của ngôi nhà, nhưng hãy thô lỗ nhưng vẫn tinh tế. Trước tiên chúng ta hãy nói về gia đình chồng của nữ chính. Gia đình họ Vương, và họ là gia đình như thế nào? Nhìn vào cách tổ chức hôn lễ, có thể thấy gia đình họ Vương ở trong làng khá giả, hôn lễ cũng khá náo nhiệt. Tuy nhiên, ngay khi chương trình bắt đầu, nhiều người có thể cảm nhận được rằng gia đình nhà chồng dường như không có địa vị cao trong làng. Đây là Ỷ Vạn Gia Trang. Gia đình họ Vương là một gia đình nhỏ trong làng, xuất thân và sợ làm mất lòng người khác. Nhưng trong một gia đình như vậy, mẹ chồng Lâm Quý Chi là người gánh vác gia đình. Có một vài chi tiết nhỏ tiết lộ cô ấy là người như thế nào. Chi tiết đầu tiên là trước khi lễ cưới bắt đầu, Lâm Quý Chi đã dành thời gian nhờ con gái là Tú Vũ mang đồ ăn nhẹ đến cho cô dâu. Bà còn nhắc nhở, Ê Tú Du, nhanh mang một đĩa đồ ăn vặt cho chị dâu con đi, đừng để chị ấy bị đói. Mọi người ở nông thôn đều biết rằng ngày cưới của bố mẹ vợ rất bận rộn, phải tiếp khách, lo tiệc cưới và mọi việc khác. Nhưng dù bận rộn đến thế, mẹ chồng vẫn quan tâm đến việc con dâu mới có đói không. Điều này thực sự khiến mọi người cảm thấy bà rất quan tâm đến cô con dâu này và đối xử với cô như con ruột của mình. Chi tiết thứ hai là mỗi lần bố chồng và mẹ chồng xuất hiện. Về cơ bản mẹ chồng làng đều nói khi ông Vương tìm được một cô con dâu tốt, nhưng thực ra, mẹ vợ mới lại người chèo lái ý thực sự của gia đình. Mỗi lần cô xuất hiện, mẹ chồng đều đi trước. Cho dù là chào đón khách hay quyết định những vấn đề quan trọng, cô ấy đều là người đưa ra quyết định. Điều này cho thấy cô ấy rất thông minh, có khả năng quản lý mọi việc và có chính kiến riêng. Một số người cho rằng bà hơi độc đoán, nhưng có một người lớn tuổi trong nhà có khả năng lo liệu mọi việc khiến mọi người bớt lo lắng hơn. Chi tiết thứ ba là phản ứng khác nhau của mẹ chồng đối với thư ký Vạn và Vạn Truyền Gia. Vạn Truyền Gia dẫn theo một nhóm anh em tới, mẹ vợ tôi chạy tới chào đón trước, vẻ mặt vô cùng phấn khích. Ông cũng cảm ơn họ đã đến và hỏi thăm liệu họ có thể giúp thúc giục bộ trưởng Oan đến sớm không. Nhìn thấy thái độ khinh thường của Vạn Truyền Gia, bà ta lập tức đổ, Vương gia chúng ta mới có thể giữ thể diện. Khi thư ký Vạn thực sự đến, mẹ chồng tôi đã chào đón và chạy tới, nói rằng, thư ký Vạn, anh đã đến rồi. Chỉ khi anh đến thì gia đình chúng ta mới độc thân được. Điều này nghe có vẻ tân bốc nhưng thực ra lại dễ hiểu. Cô ta hy vọng lợi dụng thư ký Vạn để khiến gia đình mình trở nên danh giá hơn. Và thực ra cô ta rất quan tâm đến anh ta. Từ những chi tiết này, chúng ta có thể thấy rằng Lâm Quý Chi không phải là người đơn giản. Cô ấy siêng năng, thông minh và giỏi chăm sóc gia đình. Với một bà mẹ chồng như thế, sẽ có ít điều tầm thường phải lo lắng hơn ở nhà. Không hai. Có vẻ yếu đuối nhưng thực ra rất dũng cảm. Điều mọi người bàn tán nhiều nhất là thái độ của mẹ chồng đối với trò đùa trong đám cưới. Theo phong tục, điều này không được coi là điều đáng xấu hổ,
Đặc biệt là đối với một gia đình nhỏ như gia đình họ Vương, việc gây tiếng ồn thực sự có thể giúp gia đình lấy lại thể diện. Khi nhà họ Vạn dẫn người đến để bắt nạt Hạ Hành Phúc, phản ứng đầu tiên của mẹ chồng là vui mừng. Hôm nay là một sự kiện vui vẻ, và sẽ sôi động hơn nếu có chút tiếng động. Nếu người khác gây ồn ào, chúng ta sẽ tự hào về điều đó. Kết quả là, để cứu em gái, Hà Hành Phúc đã trực tiếp dùng ghế đánh vào người Vạn Truyền gia. Tình hình thay đổi ngay lập tức, sự kiện vui vẻ đã trở thành thảm họa. Ngay khi sự việc xảy ra, bố mẹ chồng tôi đã lập tức xin lỗi thư ký Vạn và hy vọng dân làng không bỏ về và tiếp tục tiệc tùng. Sau khi mọi người rời đi, bố chồng Vương Hữu Đức rất tức giận và nói rằng con dâu đã gây rắc rối cho gia đình. Mẹ chồng cũng tỏ lại rất kỳ lạ. Đầu tiên, sau khi mọi người đã tản đi, mẹ chồng chạy đến gặp con dâu. Khi nhìn thấy quần áo của Hạ Hành Vân bị rách nát, thân thể hỗn loạn, cô cảm thấy đau lòng. Bà liền hỏi con dâu, con có ổn không? Sau đó, ông nói, có một phong tục là trêu chọc ai đó trong đám cưới. Điều đó xảy ra trong mọi gia đình. Đừng nghĩ quá nhiều về điều đó. Nhưng Hạ Hành Phúc nghe vậy thì tức giận. Đây không phải trò đùa trong đám cưới, đây là hành vi côn đồ. Tuy mẹ chồng cũng hoảng hốt nhưng không tiếp tục cãi nữa. Bà đưa con dâu ra ngoài để giao tiếp nhằm tránh làm căng thẳng thêm tình hình. Điều này chứng tỏ cô ấy thực sự là người trung thực và sáng suốt. Bà sẽ không lợi dụng địa vị người lớn tuổi của mình để bắt nạt người khác mà biết. Thứ hai là mọi người trong gia tộc đều lo lắng về thương tích nghiêm trọng của Vạn Truyền gia. Hà Hành Phúc đề nghị mỗi người cùng gánh một gánh, mẹ chồng liền nói, con có chịu nổi không? Con là con dâu của chúng ta, cho dù mất hết tài sản gia đình cũng không trả nổi cho thư ký Vạn. Câu nói này khá đau lòng, nhưng mẹ chồng đã coi Hạ Hành Phúc như người nhà rồi. Cô ấy sẵn sàng gánh vác mọi trách nhiệm chỉ để giữ gìn gia đình này. Đặc biệt là khi nghe Thanh nói Hạ Hành Phúc không thể đến thăm nhà Vạn Xuyên vì có thể xảy ra chuyện, cô liền nói, anh ở nhà đi. Em đi với ba anh. Khoảnh khắc này cho thấy mẹ chồng vẫn còn quan tâm đến con dâu và không muốn cô gặp nguy hiểm. Theo góc nhìn này thì thực ra cô ấy rất yêu vợ mình. Sau này, mẹ chồng tôi vẫn thấy việc nhà khó giải quyết, nhưng khi làm những việc lớn, bà vẫn rất rõ ràng rằng chỉ cần cả gia cũng không thành vấn đề. Thậm chí, ông còn bí mật lên tiếng bênh vực vợ mình, ví dụ như yêu cầu bà giữ kín những vấn đề quan trọng để giữ cái thể diện chứ không để người dân của mình mất mặt. Nhiều người cho rằng mẹ chồng là người nịnh bợ người có quyền và luôn cố gắng lấy lòng sếp, nhưng khi nhìn vào thực tế, bạn có thể thấy được ý đồ của bà. Bà chỉ không muốn con trai và vợ mình phải chịu bất kỳ mất mát nào, và muốn gia đình mình vẫn còn giữ được thể diện ở làng. Nhìn chung, Lâm Quý Chi là người coi trọng gia đình. Cô ấy độc lập và giỏi chăm sóc người khác. Có một người mẹ chồng như thế, gia đình sẽ bớt lo lắng hơn. 03. Trân trọng tính cách của cô ấy và sẵn sàng dành nhiều thời gian hơn cho cô ấy. Khi Hạ Hành Phúc không xin lỗi thư ký Vạn mà lại yêu cầu ông xin lỗi em gái mình. Bố chồng và Vương Thanh Lai đều cho rằng bà tính tình nóng nảy, nhưng lúc này, mẹ chồng lại rất ngưỡng mộ con dâu. Sau khi biết Vạn Xuyên gia không sao, cô liền hỏi, anh đói không? Em đi nấu ăn nhé. Hạ Hành Phúc vội vàng nói, mẹ, con giúp mẹ nhé. Chi tiết này đặc biệt cho thấy mẹ vợ rất có thể sẽ trở thành chỗ dựa của Hạ Hành Phúc trong tương lai. Khi con dâu gây chuyện, mẹ chồng chẳng những không làm khó mà còn bình tĩnh nấu ăn cùng cô, thậm chí còn dám xin lỗi thay cô. Cô ấy thực sự có tư tưởng cởi mở. Sự độ lượng này thật cảm động. Khi bố chồng nói rằng con dâu tính tình nóng nảy, khó bảo thì mẹ chồng lại bảo không sao, ở nhà vẫn thường bị bắt nạt, nên tính tình nóng nảy một chút cũng tốt. Bạn cũng có thể nói, con dâu này tốt lắm. Hồi nhỏ đã thế này rồi, lớn lên chắc chắn sẽ thay đổi. Mẹ chồng tin rằng sau này con sẽ trưởng thành hơn. Điều cảm động nhất là bố vợ nói,
Nếu con cứ tiếp tục như thế này, gia đình chúng ta không dám lấy con nữa. Mẹ chồng lập tức đứng dậy nói, ê đừng nói nhảm nữa, và kéo con dâu vào phòng để nói chuyện. Lúc này, mọi người đều có thể thấy rằng mẹ chồng thực ra rất thích con dâu và không muốn chồng nói xấu mình. Phản ứng đầu tiên của bà là bảo vệ con dâu. Trò chuyện nhiều hơn với cô ấy và thể hiện sự tử tế và thấu hiểu. Cuộc nói chuyện chân thành này đã giúp Hạ Hạnh Phúc thấy được tình cảm thực sự của mẹ chồng và hiểu được tại sao bà lại bao dung như vậy. Mặc dù mẹ chồng tôi có phần cổ hủ và cố chấp nhưng bà vẫn hy vọng gia đình này có thể sống trong hòa bình và hòa thuận. Chỉ cần gia đình cô ấy còn bên nhau, cô ấy sẵn sàng chiến đấu vì điều đó. Sau khi đọc bài viết này, chồng như vậy cũng không phải là điều tệ. Mặc dù lúc đầu có khoảng cách thế hệ, nhưng sau khi dần thích nghi, cô sẽ thấy mẹ chồng thực sự quan tâm đến gia đình này và thực sự đối xử với con dâu như một thành viên trong gia đình. Đối với một người phụ nữ, thực sự là một điều rất may mắn khi có một người mẹ chồng sẵn sàng tâm sự và biết cách chăm sóc mình.